Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món dưa chua, đó là món củ cải ngâm chua ngọt. Đây là món ăn dân dã được nhiều người yêu thích, với vị chua chua ngọt ngọt và giòn của củ cải, cà rốt sẽ giúp kích thích ăn ngon miệng và chống ngán dầu mỡ. Cách làm củ cải ngâm chua ngọt này rất đơn giản, ai cũng có thể làm được cho gia đình mình. Vậy làm sao cho củ cải ngâm giòn ngon và để được lâu? Thì nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món củ cải ngâm chua ngọt này nhé. Làm món này mình có chuẩn bị 1,1 kg củ cải và cà rốt. Cà rốt các bạn chọn những cái củ có màu cam tự nhiên, vỏ trơn láng, lõi củ cà rốt nhỏ. Chọn phần cà rốt có phần lá còn dính vào thân, cầm lên cảm nhận được cái độ nặng tay. Mình có 2 củ là 500g. Củ cải trắng mình chọn những củ có lớp vỏ nhẵn, lá còn tươi, rễ dính vào thân, cầm lên cảm nhận độ chắc và nặng của củ cải. Mình có 3 củ nặng 600g. 1 củ tỏi, 600ml giấm nuôi. Giấm này là tùy vào độ chua mà mình sẽ tăng hay giảm nha các bạn. 250g đường và một ít muối hột. Cà rốt mà có cái lõi ở giữa nó nhỏ thì cà rốt sẽ ngọt hơn. Mình cắt bỏ cái phần đầu. Dùng dao bào sạch vỏ. Tương tự củ cải trắng mình cũng gọt vỏ. Ở những cái chỗ sần sùi bị lõm vào thì các bạn gọt sâu vào nha. Gọt xong rồi mình rửa sạch và để ráo nước. Sau đó sẽ cắt củ cải thành những cái miếng vừa ăn. Mình cắt củ cải ra làm 3 đoạn, mỗi đoạn khoảng 5cm. Sau đó cắt mỏng lại theo chiều dọc. Mỗi một miếng như vậy là dày khoảng 0,7cm. Các bạn có thể cắt xuôi như thế này, hoặc các bạn cũng có thể cắt xéo cũng được. Mình cắt cái này là tùy theo ý thích của mình á. Mình dùng cái bàn chặn những cái miếng củ cải này thành những cái sợi nhỏ, dày khoảng 0,7cm. Củ cải mềm nên mình chặn những cái sợi to để ăn cho nó được giòn hơn. Chặn xong rồi thì mình sẽ cho vào thau. Tiếp đến phần cà rốt. Mình cũng cắt thành những cái đoạn dài khoảng 5cm. Mình cũng cắt dọc xuống thành những cái miếng mỏng vừa ăn. Do cà rốt cứng hơn củ cải cho nên các bạn cắt mỏng hơn. Mình cắt khoảng 1/2 của miếng củ cải thôi. Các bạn cắt dày quá, khi mà ngâm xong nó có cái độ giòn thì miếng cà rốt của mình rất là cứng, mình ăn không có nổi. Các bạn dùng bàn chặn miếng cà rốt thành những cái sợi nhỏ. Mình dùng bàn chặn là để cho nó được đẹp hơn. Còn nếu không có, các bạn cứ dùng dao cắt, hoặc các bạn có thể bào sợi to cũng được. Đây là cái phần củ cải sau khi mình đã cắt hết rồi nè. Mình có tỉa hoa một số củ cải đỏ cho nó đẹp, nhưng mà các bạn nhớ là mình cũng phải cắt mỏng nha. Với 1,1 kg củ cải mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh muối, 3 muỗng canh đường. Cái bí quyết để cho củ cải của mình ngâm được giòn hơn là mình sẽ cho đường vào để mình trộn. Mình thấy nếu chỉ cho muối vào để ướp thì nó sẽ không có được giòn bằng mình cho đường vào để mình ướp. Các bạn xóc lên cho củ cải thấm đều muối đường. Mình ướp được khoảng 20 phút thì củ cải đã thấm đều muối đường, nó bắt đầu ra nước rồi nè. Các bạn thấy nó ra nước rất là nhiều luôn. Trong lúc ướp thì thỉnh thoảng các bạn trộn cái phần củ cải này cho nó thấm đều. Mình ướp khoảng 1 tiếng đồng hồ cho củ cải ra nước nha. Để củ cải qua một bên, mình sẽ đi nấu nước ngâm. Mình cho vào đây 200g đường, 50g đường hồi nãy là mình đã ướp vào trong củ cải rồi. Cho thêm vào đây là 600ml nước giấm nuôi. Cho thêm vào đây 200ml nước lọc. Các bạn nên nếm thử giấm của mình chua nhiều hay chua ít để điều chỉnh cái độ chua cho nó phù hợp nha. Vì độ chua của mỗi loại giấm là không có giống nhau. Chờ cho cái nồi nước ngâm này sôi lên và tiếp tục nấu trong khoảng 5 phút rồi mình tắt bếp. Các bạn để cho thật là nguội rồi mình mới cho vào mình ngâm,
Nếu mà nước còn nóng các bạn cho vào ngâm thì củ cải của mình nó sẽ dễ bị hư á. Củ cải bây giờ đã ngâm được khoảng 40 phút. Nước từ cái củ cải tiết ra rất là nhiều luôn. Mình cho thêm tỏi cắt lát và ớt hiểm vào. Mình cho vào lúc này để cho tỏi ớt được thấm đường muối nó sẽ ngon hơn là mình đợi đến lúc mình ngâm mình mới cho tỏi ớt vào. Để cho tỏi không có bị xanh khi ngâm thì các bạn nên chọn những củ tỏi già. Vậy khi cắt lát xong mình cho vào trong nước muối mình ngâm thì như vậy tỏi nó không có bị xanh. Củ cải ra rất là nhiều nước luôn. Sau khi ngâm được khoảng 1 tiếng các bạn kiểm tra nè, miếng củ cải mình bóp nhẹ nó cong lại với nhau, nó không có bị gãy. Củ cải đỏ mình bóp cong lại nó cũng không có bị gãy luôn. Như vậy là được rồi đó. Mình chắc bỏ cái phần nước và cho củ cải ra rổ để cho củ cải được ráo nước. Sau đó mình sẽ cho từng ít củ cải vào lòng bàn tay, mình vắt cho củ cải ra hết nước luôn. Các bạn vắt vừa thôi, đừng có mạnh quá để cho củ cải không có bị nát, hoặc có thể cho vào một cái miếng vải mùng để mình vắt nó sẽ dễ hơn. Mình không có rửa củ cải lại với nước lạnh nha, mình chỉ vắt khô để ráo rồi đem đi ngâm. Cái nồi nước ngâm lúc nãy mình không có cho muối vào là bởi vì mình đã cho muối vào trong củ cải, nó đã có vị mặn. Vắt xong rồi mình sẽ trải mỏng củ cải ra một cái xề, để trước quạt hong gió khoảng 1 tiếng để cho củ cải thật là khô ráo. Chờ cho củ cải và cà rốt ráo nước rồi thì mình sẽ cho vào keo hoặc hộp để mình ngâm. Các bạn nên sử dụng keo hoặc hộp thủy tinh thì nó sẽ tốt hơn. Và để cho củ cải ngâm được bảo quản lâu hơn thì trước khi ngâm các bạn nên rửa sạch cái keo hoặc là cái hộp. Sau đó mình trụng qua nước sôi và để cho thật khô mình mới cho vào ngâm. Cuối cùng là mình sẽ cho nước chấm đường vào để ngâm. Các bạn nhớ để cho thật là nguội mình mới cho vào ngâm nha. Mình ấn cho củ cải được ngập trong nước. Nếu như các bạn làm với số lượng nhiều, ngâm trong một cái hũ lớn thì trong quá trình ngâm các bạn nên dùng một cái vật nặng đè lên trên bề mặt củ cải và cà rốt để cho củ cải ngâm được ngon và đậm vị hơn. Đậy nắp lại và mình để bên ngoài qua đêm hoặc 1 ngày là có thể ăn được rồi. Củ cải ngâm chua ngọt này các bạn để trong tủ lạnh bảo quản được khoảng 1 tháng. Khi ăn thì các bạn nên nhớ mình dùng đũa sạch chưa gấp qua thức ăn để gấp củ cải để cho củ cải bảo quản được lâu hơn, tránh củ cải bị nhanh hư. Và mỗi lần chỉ gấp vừa đủ ăn thôi, mình hạn chế cho củ cải ăn dư vào ngược lại trong keo cũng sẽ làm cho củ cải nhanh hư nữa đó. Sau khi củ cải đã lên vị chua, các bạn có thể vớt ra đĩa và thưởng thức kèm cùng với các món ăn rồi. Củ cải, cà rốt giòn, ngon ngọt, thấm đều vị của nước sắm đường. Dùng củ cải chua ngọt để ăn kèm cùng với bánh mì, đồ nướng thì còn gì tuyệt vời hơn nữa. Cách làm củ cải ngâm chua ngọt này rất đơn giản mà lại không tốn nhiều thời gian. Các bạn hãy thử làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!